Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Anh đã từng ngủ với bạn thân của em đã rớt người, anh tin không? Đêm tân hôn cùng chồng chơi thật hay thách. Chồng cười thật tươi. Anh chỉ đùa thôi. Em cũng đừng nói cười nữa, tôi nhìn chằm chằm vào chồng. Tôi đã rớt người, đêm đó 15 năm trước. Người chót là cha ruột của tôi. Cha tôi trước khi trở thành một con bạc từng là người tốt. Ông ta là kế toán nhà máy quốc doanh, nhà không giàu, nhưng vẫn tràn sự ấm áp. Cho đến khi vụ tai nạn bắt đầu vào năm 07, năm đó ai cũng điên. Cổ phiếu toàn cầu giảm, cha tôi cũng khó khăn. Lúc đầu ông ta chỉ chơi với tiền nhàn rỗi, nhưng càng chơi càng ghiền. Đã chuyển tiền trong nhà máy qua cổ phiếu, kết quả là càng chơi càng lỗ. Vì bù lỗ, ông ta vay nặng lãi nửa triệu đô la. Nghe điều này, chồng không khỏi buồn. Tiểu Tây luôn đơn giản và ngây thơ như vậy. Phải, cha tôi luôn nghĩ rằng ông ấy có thể lật ngược tình thế, cho đến khi ông ấy mất việc. Bán nhà bán xe đều không trả nổi nợ. Mẹ tôi không tiếc danh dự, đi khắp nơi xin người thân vay tiền, bán căn nhà bà ngoại để lại, trả nợ cho ông ấy. Lúc đó chúng tôi ôm đầu khóc lóc. Cha thề sẽ thay đổi suy nghĩ của mình, nhưng quay đầu lại, ông ta lại đi vay nặng lãi. Sau đó, cha bị kẹt xiên, mẹ đưa tôi đi trốn. Nhưng dù chuyển đến đâu, cho vay nặng lãi đều có thể tìm thấy chúng tôi. Cuộc đời tôi nhanh chóng xa lầy, càng đấu tranh càng lún. Một hôm, bố tôi đột nhiên đến đón tôi từ trường. Mấy tháng không gặp, ông nói ông có công việc mới. Chẳng bao lâu nữa chúng ta sẽ về với nhau. Lúc đó tôi mới chỉ là học sinh năm nhất trung học. Tôi tin chắc rằng bố chỉ đi lạc đường trong một thời gian ngắn, chắc chắn sẽ trở về. Tôi cảm thấy khi tôi nắm tay bố, vui mừng nói rất nhiều, kể tôi sắp thi quốc gia, chuẩn bị tham gia cuộc thi ở Úc. Ông ấy lơ đãng nghe, nhưng luôn cảnh giác với chuyển động xung quanh. Khi tôi khát, ông đưa một chai cốc. Bố thật cẩn thận, còn cố ý tháo ra cho tôi. Chỉ là tay không ngừng run rẩy, bong bóng không ngừng tràn ra. Tôi uống rồi, nhưng không để ý đến ánh mắt của bố. Thế thôi, tôi chỉ nhớ là đã uống cái này. Một chai cốc đã thay đổi cuộc đời tôi. Bố em bỏ thuốc vào đó. Chồng nghe thấy vậy, giọng nói căng thẳng, cảm thấy không thể tin được. Có lạ không? Nhờ đó đến cuối cùng toàn bộ nhân tính đều sẽ mất đi. Hơn nữa dùng thân phận của người cha. Sau khi uống đồ uống, tôi hoàn toàn mất ý thức. Sau khi thức dậy lại ở trên giường trong khách sạn sang trọng, trong phòng nồng nặc mùi nước hoa thổi giữa. Cha thân thiện đứng bên cạnh, quan tâm nói tôi bị say nắng, sau này đừng học quá vất vả. Tôi đau hết cả người. Tôi không nhớ chuyện gì đã xảy ra, chỉ cần nghĩ đến là đau đầu. Chỉ còn lại những hình ảnh kỳ lạ hoàn toàn bị hỏng. Tôi sợ. Khi rời đi, cha còn dặn dò, mẹ con không cho cha gặp con bây giờ. Phải giấu mẹ, biết không? Con phải tin rằng cha nhất định sẽ chở mình, để con học trong ngôi trường tốt nhất, đi du học. Tôi không ngốc. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Thân dưới có vết bầm tím nghiêm trọng, mặc dù cơ thể được rửa sạch sẽ. Trên đó còn có máu. Đồng phục học sinh đã được thay, không phải bộ cũ của tôi. Mỗi bước, cảm giác đau đớn vô cảm kỳ lạ từ giữa cơ thể. Tôi sợ, phải nói với mẹ mọi chuyện. Mẹ tôi lập tức đưa tôi đi đến cảnh sát. Tôi đã bị tấn công. Hơn một người, nhiều người. Ban đầu tôi nghĩ bố sẽ biến mất vĩnh viễn trong thế giới của tôi, nhưng hắn vẫn tìm thấy chúng ta. Hắn quỳ trước mặt tôi, van xin con gái ta. Muốn thấy bố bị chém chớt không? Bây giờ bên kia mở lưới nói, chỉ cần con ra ngoài làm 5 năm, con có thể trả dần một khoản tiền trong nợ của bố. 5 năm thôi mà. Chỉ 5 năm, bình thường chỉ cần uống nhiều thuốc hơn. Uống nhiều sẽ không có thai. An, con cứu bố. Tôi nhớ khi tôi nghe những lời đó, bố và mẹ tôi đã đánh nhau. Bố tôi bóp cổ mẹ tôi. Mẹ tôi đấu tranh bằng cả hai tay, nhưng bố tôi vẫn không có ý định dừng tay. Ông ấy sẵn sàng dùng lực. Ngay lúc này, tôi nâng một chiếc cúp lên cao, bàn chân đứng lên, hướng về phía sau đầu tôi cha. Cúp Olympic vô địch đủ để rớt người. Lúc đó chúng tôi rất sợ hãi, không biết phải làm gì tiếp theo. Nửa cẩn thận thăm dò đầu hẻm. Toàn bộ con hẻm, ngoại trừ bà Trương mở cửa hàng tiện lợi, không một ai mở. Cũng may bà bị mù. Chúng tôi bỏ bố vào túi màu đỏ, trắng và xanh, một trước một sau từ từ kéo đến khi đi qua. Trương bá đột nhiên mở miệng, mẹ An, đi đâu muộn vậy? Bà già không nhìn thấy, trong bóng tối, đôi màu trắng đục đó, đôi mắt dường như không có đồng tử nhìn lại. Lúc đó giọng mẹ tôi căng thẳng đến mức muốn vỡ ra. Không có gì đâu, đi đổ rác. Bà lão mặt không biểu cảm nhìn lại, nhưng rác của bạn quá lớn và tươi. Như vậy là không được đâu. Cả người tôi sửng sốt. Hóa ra bà Trương sinh ra có đôi mắt bất thường, không mù thật sự.
Bà chỉ lợi dụng danh tính của người mù, lừa đảo nhiều khoản trợ cấp. Tôi phải làm sao đây? Hắn muốn báo cảnh sát hay là tống tiền? Nhưng tôi không có tiền. Tôi có thể cho gì? Đôi mắt đục ngầu của bà lão quay về phía tôi. Tôi có thể giúp. Nếu hai người muốn tin tôi. Câu chuyện nói đến đây, tôi muốn khát trước. Chồng tôi nghe rất chú tâm. Thúc giục tiếp theo. Anh ấy rõ ràng bị cuốn hút bởi câu chuyện. Tôi không vội, mà là hỏi nếu là anh thì sẽ làm gì? Tôi sẽ đồng ý. Dù sao cũng như vậy rồi, tốt hơn là liều mạng. Lúc đó camera ở xa, bây giờ không vội, vẫn có khả năng trốn thoát. Nhưng một bà già có thể làm gì? Không phải chỉ có một lựa chọn. Chúng ta bên này có hai người. Bà Trương chỉ là một bà già mù không có người thân, cho nên chúng ta cũng có lựa chọn giết người. Nhìn tôi như thế này, chồng thay đổi sắc mặt. Tôi nắm lấy tay anh ta, lòng bàn tay ướt và lạnh. Ý nghĩ giết anh ta đã xuất hiện. Có một thời gian ngắn như vậy, nhưng cuối cùng tôi đã chọn tin bà ấy. Bà Trương bảo chúng tôi kéo thi thể vào bếp của bà ấy. Chúng tôi tin nhầm rồi. Bà ta hỏi mẹ tôi định làm gì trước. Ném đi. Ném vào bãi rác. Cái quái gì thế? Các ngươi dùng cái gì di chuyển? Đi taxi, đi xe buýt, dùng gói hàng gì? Túi hay vali? Đi taxi vào thời điểm này chắc chắn sẽ khiến mọi người nhớ đến. Thậm chí không có các công cụ cơ bản. Biển gần nhất cách đây 130 km. Bên cạnh đó, thời gian con người tử vong có thể đo được. Một khi bắt đầu điều tra, các người đều không thoát được. Vậy thì sao? Thời gian chẩn đoán. Bà Trương nói một câu. Thi thể biến mất. Vậy tự nhiên là không tra được. Từ ngày đó, bà Trương không còn bán bánh rán nữa, mà là bán chút hương vị ướp. Mẹ tôi dùng, bà Trương chỉ huy. Trời vẫn chưa sáng, mẹ tôi đi xe đạp, kéo về 30 cân thịt đông lạnh từ chợ bán sỉ. Bên trong có đầu lợn, chân lợn, ruột già trái tim gà, trái tim vịt, mười mấy bộ phận. Mẹ tôi lo lắng xoa tay. Có ăn không? Nhà nào không ăn thịt đông lạnh? Cho thêm là được rồi. Ai biết thịt gì? Xử lý không thể lười biếng. Bên trong có nhiều lông tai và lông mũi. Có thể nói những ngày đó mẹ tôi không ngủ, không dám rời khỏi. Bụng đói không phụ lòng người. Sau khi mở nồi, mùi thịt bao phủ cả căn phòng ngay lập tức. Không chỉ thơm, chúng tôi còn cho nhiều hơn bán. Một miếng, thịt giòn và ngọt. Làm ăn không tốt sao? Ngay cả cho vay nặng lãi cũng đến muộn rất nhiều. Điều không lo lắng nhất với họ là những con bạc, là bỏ rơi vợ, mất tích. Nghĩ đến cả ông Can đều không coi trọng. Sau đó tôi đã vượt qua kỳ thi đại học. Hôm đi tôi có hỏi bà Trương, tại sao bà muốn giúp chúng tôi như thế này? Có gì muốn hay không? Tôi rất vui. Bà lão im lặng nhìn lên tường. Tôi nhìn theo. Tấm bài vị ở đó là của con gái bà ta. Sau này tôi chợt nhớ đến một loại chuyện phiếm, làm Phật mệnh khổ. Người chồng mất sớm. Thật không dễ dàng vì con gái bà ta gặp người không tốt. Lúc mang thai 8 tháng bị bạo hành gia đình ép nhảy lầu chớp. Chẳng bao lâu sau, người đàn ông đó cũng biến mất một cách bí ẩn. Có lẽ con rể bà ta không chạy trốn, mà là ở đây. Tốt quá, tôi vừa lao thịt ướp. Trong khi nghĩ về nó, bố tôi sẽ không còn cô đơn nữa. Sau đó tôi đến Bắc Kinh học tập, làm việc ở nước ngoài. Mọi thứ sau khi gặp anh cũng biết. Đó là bí mật của em. Trong phòng cưới, điều cảm anh trở nên kỳ lạ. Hắn nhìn chằm chằm vào tôi, trong mắt tràn đầy mối nghi ngờ. Lúc này nhà tôi đột nhiên vang lên tiếng gõ cửa. Tôi vội vã ra ngoài đón khách. Anh như cố gắng nhìn theo. Chỉ một cái nhìn thôi, hắn chỉ toàn thân cứng đờ tại chỗ. Trong phòng khách, ba ra đây bụi bặm đó, chỉ có một đôi bịt mắt trắng. Khoảnh khắc này, ranh giới giữa câu chuyện và thực tế đã mờ đi. Tưởng là nhân vật trong câu chuyện, nhưng lại còn sống xuất hiện trước mặt. Tại sao những câu chuyện giết người đều là sự thật? Đi lên từ cột sống người chồng, anh cảm thấy như mình bị mắc kẹt trong một cái bẫy phức tạp. Bởi vì tôi có thể chinh phục anh ta. Bởi vì trong nhiều năm, tôi luôn nấu mì ướt cho anh ấy. Nhìn dáng vẻ căng thẳng của anh ấy, tôi không biết. Sau khi tiễn bà Trương, tôi ôm từ phía sau eo của mình chồng. Anh sẽ không tin câu chuyện đó có thật chứ, phải không? Đó là câu chuyện hay là bí mật của em? Bà Trương nào? Là dì bên phía mẹ em. Vừa mượn hình ảnh của dì ấy trong câu chuyện. Cách này rất phổ biến trong các câu chuyện. Anh quyến rũ bạn thân em trong đêm tân hôn. Em không thể dọa anh tí sao? Thực ra sự thật thường được hé lộ bằng những câu chuyện đùa giỡn. Khang Ý là bạn thân của tôi, người mẫu, chân dài quyến rũ. Tôi biết Chu Diệp đã ở bên cô ấy rất lâu rồi, nhưng tôi không quan tâm đến chuyện này. Chu Diệp giờ phút này nắm cằm tôi muốn hôn tôi. Nhưng hắn vừa muốn đứng dậy thì đầu gối mềm nhũn, hoàn toàn ngã xuống giường. Sau đó nhanh chóng có tin vắn. Phú Nhị đại đột quỵ trong đêm tân hôn. Cảnh sát nhanh chóng kết luận đây không phải là tai nạn bình thường. Nạn nhân không có vết thương bên ngoài trên bề mặt cơ thể, nhưng tìm thấy dấu vết của thuốc trong cơ thể. Chu Diệp là bị rớt chớt, là một người vợ,
Tôi là người đầu tiên bị nghi ngờ. Viên cảnh sát hỏi tôi, trong thời gian ở cùng nhau, chẳng lẽ không phát hiện ra dị thường của chồng? Chúng tôi có rất nhiều khách cưới. Chu Diệp uống nhiều rượu, tôi cũng chóng mặt. Thật sự không nhìn ra, Chu Diệp là khách đi đêm nổi tiếng. Có rất nhiều phụ nữ đã từng quan hệ với anh ấy. Bạn gái cũ của anh ấy cũng đến dự đám cưới. Vâng, đó là tôi mời đến. Để khép lại quá khứ của chồng tôi biết rõ hơn ai hết. Nếu tôi thậm chí không có khả năng chịu đựng điều này, làm thế nào để làm con dâu hào môn? Ngoài ra, chúng tôi đã ký một thỏa thuận tiến hôn nhân. Chồng tôi chót rồi. Tôi có thể nhận được gì? Ngay sau đó báo cáo mới nhất được đưa ra. Chu Diệp là một chủng loại độc tố mãn tính, không có hiệu quả ngay lập tức. Phát độc ít nhất 3 giờ. Thời điểm nạn nhân bị đầu độc, đó là lúc tôi đang thay đồ trang điểm. Phù dâu luôn xác nhận. Tất cả thời gian không có gì mâu thuẫn, không có khả năng, cũng không có cảm xúc, tôi nhanh chóng được thả đi. Thực ra, trong câu chuyện tôi kể trước đó, một nửa là giả. Mẹ tôi rất yêu tôi, không muốn bỏ rơi tôi. Thực ra sau khi bố mắc nợ, mẹ quyết định ly hôn. Bà ấy mệt mỏi với sự bất lực của bố tôi, từ bỏ quyền nuôi con và đi xa với người yêu. Trong câu chuyện, người thực sự phụ thuộc vào tôi, thực ra là một người khác. Hắn cũng giống tôi, từng là nạn nhân trong khách sạn đó. Và rồi cô ấy trở thành bạn thân của tôi. Cha cô ấy đã từng điều hành một cửa hàng trước khi trốn chạy. Cho nên hắn từ nhỏ là một tay nấu hương vị hảo hạng. Anh đã ngủ với bạn thân của em, anh chủ động tán. Cho nên khi anh Diệp trước mặt tôi nói câu này, tôi biết mà, câu chuyện tôi muốn kể cuối cùng cũng sắp có kết thúc lớn rồi.